Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Hương Lai. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn món chè sen long nhãn, vừa thanh mát lại vừa tốt cho sức khỏe. Nguyên liệu mình cần có đó là 100g hạt sen tươi đã thông tâm, 70g long nhãn khô, 50g đường. Bước đầu tiên mình sẽ mang long nhãn đi ngâm với nước ấm. Trong thời gian chờ đợi long nhãn mềm thì mình sẽ luộc hạt sen. Lưu ý là mình chỉ luộc hạt sen chín tới. Mình kiểm tra hạt sen đã chín thì mình sẽ vớt hạt sen ra một chiếc bát. Bước tiếp theo mình sẽ dùng khoảng 500ml nước lọc để nấu nước chè sen. Mình sẽ cho vào đây là 50g đường. Đun sôi lên và mình sẽ cho hạt sen vào, luộc trong khoảng 10 phút với mục đích để cho hạt sen ngấm với đường. Trong quá trình đun thì mình chú ý là hớt hết bọt đi thì nước chè sen bên trong nhé. 10 phút sau thì hạt sen của mình đã ngấm đường và hạt sen đã nở ra nhưng cũng không bị nát. Chú ý là hạt sen không được nát thì khi mình nhồi vào long nhãn nó sẽ dễ dàng hơn. Mình sẽ vớt ra và để nguội và giữ lại nước đường này. Phần nước đường này mình sẽ giữ lại đến lát nữa sẽ dùng cái nước này để nấu chè sen luôn. Và long nhãn sau khi đã ngâm mềm và rửa sạch bụi bẩn thì mình sẽ tiến hành là đi nhồi hạt sen vào trong giữa cái long nhãn này. Ở đây mình sẽ dùng long nhãn khô bởi vì hương vị của chè sen sẽ thơm hơn là long nhãn tươi. Sau khi mình nhồi xong thì mình cũng sẽ cho long nhãn hạt sen quay trở lại cái nồi nước đường lúc nãy. Mình sẽ đun nhỏ lửa trong khoảng 10 phút và sẽ hớt sạch bọt. Chú ý là trong quá trình nấu chè này mình phải hớt hết bọt đi thì chè của mình mới trong. Và chỉ đun nhỏ lửa thôi. Và sau khi món chè sen của mình nấu xong thì mình sẽ để trong ngăn mát tủ lạnh thì món chè sen sẽ ăn ngon hơn. Hoặc là các bạn có thể cho đá vào và dùng ngay. Mình sẽ trình bày ra bát như thế này. Món chè sen đạt yêu cầu đó là nước trong, chè có vị ngọt thanh và hạt sen không bị nát. Chúc các bạn thành công với món chè thơm ngon bổ dưỡng này nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Các bạn đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào.